Ban ngày, họ tan biến vào sương mù. Ban đêm, họ là những hung thần đòi mạng. Cơn ác mộng vô hình ấy đã từng bao trùm lên hàng vạn quân xâm lược Nhà Lương. Ngược dòng lịch sử về thế kỷ thứ 6, ngay tại vùng đất cửa sông Hồng, một pháo đài không cửa đã nuốt chửng hàng vạn đại quân phương Bắc hùng mạnh. Kẻ thù không sợ gươm giáo, họ sợ hãi vì phải đối đầu với một thế lực vô hình, đội quân Dạ Trạch xuất quỷ nhập thần. Danh tướng đứng sau đội quân ma này là ai? Bí mật nào đang chôn giấu dưới đáy đầm lầy chết chóc 1.500 năm trước? TP sẽ cùng bạn lật mở hồ sơ quân sự bí ẩn này ngay sau đây. Năm 547, đất nước Vạn Xuân non trẻ rơi vào tình thế ngàn cân treo sợi tóc. Trước thế giặc hung tàn, Hoàng đế Lý Nam Đế lâm trọng bệnh, phải lui về Mật Động, trao lại toàn bộ binh quyền cho vị tướng trẻ Triệu Quang Phục. Đối thủ trước mặt ông là Trần Bá Tiên, một trong những bộ óc quân sự tàn bạo và mưu lược nhất Nhà Lương, đang dẫn theo hàng vạn quân binh tinh nhuệ tràn xuống phương Nam, hút sạch mọi sự kháng cự. Thế cô lực mỏng, không thể trực diện đối đầu, Triệu Quang Phục đã đưa ra một quyết định điên rồ, bẻ gãy mọi quy chuẩn binh pháp đương thời, rút toàn bộ lực lượng vào đầm Dạ Trạch. Thời bấy giờ, Dạ Trạch là một vùng đầm lầy khổng lồ, cỏ cây rậm rạp, bùn lầy lún sâu và sương mù bao phủ quanh năm. Nơi đây được coi là vùng đất chết, thánh địa của rắn rết, thú dữ và chướng khí độc hại. Người bình thường chỉ dậy chân là bỏ mạng, nhưng đối với Triệu Quang Phục, đầm lầy chết chóc này chính là vũ khí bí mật cuối cùng của người Việt. Khi quân Lương đuổi đến rìa đầm Dạ Trạch, họ hoàn toàn mất phương hướng. Trước mắt những kẻ xâm lược chỉ là một màu trắng xóa của sương mù và mặt nước im lìm không một gợn sóng. Suốt cả ngày trời, không một tiếng động, không một bóng người, nhưng Triệu Quang Phục và hàng ngàn binh sĩ của ông như thể đã hòa tan vào làn chướng khí hư ảo. Bí mật nằm ở chỗ, ban ngày quân ta dùng cỏ cây ngụy trang, nằm im lìm dưới làn nước thối, thở bằng ống tre hoặc ẩn nấp sâu trong những bãi đất nổi mà người ngoài không bao giờ tìm thấy được. Nhưng khi màn đêm buông xuống, Dạ Trạch mới thực sự biến thành địa ngục trần gian. Từ trong làn sương mù dày đặc và bóng tối tịch mịch, những chiếc thuyền độc mộc lướt đi không một tiếng động. Quân sĩ của Triệu Quang Phục bất ngờ đổ bộ vào doanh trại địch, phóng hỏa lấy đầu tướng giặc rồi rút lui nhanh như một cơn gió độc trước khi trời sáng. Quân Lương không thể phòng bị, không thể phản công. Trong cơn hoảng loạn, họ bắt đầu chuyển tay nhau về một thế lực siêu nhiên, một đội quân ma không thể bị tiêu diệt, và họ gọi vị chủ tướng người Việt bằng cái tên đầy khiếp sợ, Dạ Trạch Vương, vua của đầm đêm. Sự khiếp đảm của quân phương Bắc không chỉ dừng lại ở những trận tập kích xuất quỷ nhập thần. Sử sách còn lưu lại một truyền thuyết nhuốm màu huyền thoại. Một trong những ngày gian khổ nhất ở đầm Dạ Trạch, Triệu Quang Phục đã được thần nhân hiển linh trợ giúp. Truyền thuyết kể rằng thần chủ đồng tử đã cưỡi rồng vàng từ chân trời xả xuống đầm lầy, trao cho ông chiếc móng rồng để cài lên mũ mâu. Kể từ đó, mỗi khi ra trận, chiếc móng rồng phát ra hào quang chói lọi, giúp quân ta bách chiến bách thắng. Tên bắn không trúng, gươm đao không thể chạm vào người. Dưới góc độ lịch sử, chiếc móng rồng ấy chính là biểu tượng của niềm tin bất diệt. Đó là điểm tựa tinh thần tối thượng để những người lính Việt tin rằng họ đang mang trên mình thiên mệnh được thần linh che chở. Từ đó bùng nổ một sức mạnh phi thường, vượt qua mọi giới hạn để bảo vệ Giang Sơn. Năm 550, tận dụng thời cơ Nhà Lương rơi vào nội loạn, Dạ Trạch Vương Triệu Quang Phục từ trong đầm lầy phát lệnh tổng phản công. Quân dân Vạn Xuân như triều dâng thác đổ, quét sạch quân xâm lược ra khỏi bờ cõi, giành lại độc lập cho Giang Sơn. Chiến thuật biến đầm lầy Dạ Trạch thành pháo đài của ông chính là viên gạch đầu tiên đặt nền móng cho nghệ thuật chiến tranh du kích, lấy ít địch nhiều, lấy yếu thắng mạnh, là bản sắc quân sự độc đáo, độc nhất vô nhị của dân tộc Việt Nam xuyên suốt hàng ngàn năm lịch sử. Đến cuối cùng, một đội quân có thể biến mất trong sương mù không phải là ma thuật, mà đó chính là đỉnh cao của lòng yêu nước, ý chí kiên cường và sự mưu trí tột cùng của cha ông.
cảm ơn các bạn đã đồng hành cùng NP để lật mở trang hồ sơ lịch sử đầy tự hào này. Đừng quên để lại một like và bấm theo dõi để ủng hộ NP trong những hành trình khám phá tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại!